Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái công thức làm bánh chuối hấp nha. Bánh chuối mềm mịn, dai dai, béo ngậy, nước cốt dừa nè. Một món bánh dân dã miền Tây ăn cực kỳ ngon luôn. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video ha. Đầu tiên là mình dùng 200g bột gạo ha, loại nào cũng được. Bên đây là 150g bột năng là khoảng 1 chén. 500ml nước cốt dừa nha, nước cốt béo béo một chút. Từ 50 cho đến 100g đường tùy ý thêm chút muối nữa. Rồi sẽ cho hết cái phần bột gạo đã chuẩn bị vô 200g, 150g bột năng, cho muối vô luôn ha. Đường thì các bạn ăn ngọt nhiều thì mình cho nhiều, ăn ngọt ít thì cho ít, tại vì ở trong chuối nó cũng có độ ngọt. Rồi cái thêm nước cốt dừa vô. Nước cốt này mình làm cũng hơi béo béo nè, ăn cho nó ngon. Hoặc là các bạn làm nước lọc cũng được, rồi cái mình làm thêm nước cốt dừa riêng á, mình cũng chấm vô nó cũng béo. Khuấy cho phần bột này nó hòa tan. 350g bột. Bột các bạn khuấy cho nó tan mịn kỹ, rồi cái mình để yên cho nó nghỉ chút xíu ha, để cho bột nó nở thì mình làm nó mới ngon. Quay qua bên đây thì đi lột phần chuối xiêm. Chuối chín mùi thì mình làm nó ngọt và nó không có bị chát. Còn cái chuối mà mới chín tới sẽ bị chát á. Mình sẽ làm 10 trái dừa dừa ha, bóp nó ra. Làm bánh chuối thì mình thích bóp vậy nè, nó sẽ ra được cái mật ngọt. Các bạn trộn vào trong bột thì nó đều hơn. Còn các bạn sắc lát thì để trang trí trên cái mặt bánh thì nó đẹp, nhưng mà làm trộn vô thì nó không có được ngon, nó không ra được cái mật chuối Bóp cho nó nát ra. Chuối cũng chín nên là các bạn làm cũng dễ lắm, mình bóp chút xíu hoặc là cho vào trong cái bột, mình lấy cái dao mình đập nó ra, nó cũng nhuyễn, nó cũng ngon. Nhưng mà các bạn đừng có xay nha, xay là nó không ngon đâu, tại vì nó mịn quá. Sau khi mà phần chuối đã mịn rồi, bây giờ cho phần bột vô chung luôn nè. Bột này các bạn để khoảng 10 phút cho nó nghỉ thì hãy trộn vào trong chuối. Bột nó tan kỹ rồi cái mình trộn đều vào trong chuối nữa thì cái phần bột nó sẽ sệt sệt. Làm kiểu này là chuối và bột nó quyện đều, các bạn hấp nó cũng đều nữa, nó không có bị lắng bột ở dưới đáy. Đây mình thấy phần bột mà trộn xong là nó sệt sệt vậy nè. Rồi bây giờ chuẩn bị cái khuôn ha. Mình dùng khuôn 22, quét sơn lớp dầu để nó không có bị dính khuôn khi mà mình lấy bánh ra. Rồi cho vào trong cái nồi mình hấp nóng khuôn. Nước trong nồi cũng sôi thì khuôn nó cũng nóng rồi. Khuôn nóng thì dễ lắm, nó không có bị dính. Rồi các bạn sẽ gót bột vô ha. Rồi bây giờ hấp này thì để lượng nước trung bình thôi, mình hấp khoảng 20 đến 25 phút là bánh nó chín. Đủ thời gian là bánh nó chín rồi. Các bạn có thể dùng cây tăm mình xăm vào giữa khuôn, thấy không còn bột ướt nữa là nó chín. Chờ cho khuôn bánh nguội thì mình lấy ra. Rồi cái mình dùng tiếp những cái khuôn nhỏ 100ml nha. Cái phần bột còn lại nè mình cho vô đây. Hồi nãy mình gót ra có phần nửa bột thôi. Chia ra làm 2 phần, một phần làm khuôn nhỏ, một phần làm khuôn lớn. Cho vào trong nồi mình sẽ hấp khoảng 10 phút với lửa cao. Làm nước cốt dừa thì mình có 1 muỗng canh bột gạo, thêm chút muối, kết hợp với 3 muỗng canh đường. Rồi mình sẽ khuấy đều với 300ml nước cốt dừa ha. Nhưng mà mình cho vô từ từ thôi, trộn cho phần bột nó nhanh tan đó, cho nó tan hết đi rồi cái hãy cho nước cốt vô tiếp. Nước cốt các bạn làm phải nó béo béo, mình dắt cái nước cốt nó đặc thì nó mới ngon. Thắng nước cốt thì mình để lửa vừa thôi, đừng có để lửa lớn quá nha, cho phần bột nó chín kỹ. Sau khi mà bột nó chín, nước cốt nó sệt lại vậy nè, nó đục là các bạn biết nó béo ngon rồi đó. Còn mình thắng nước cốt mà nó hơi trong là do nước cốt dừa các bạn không có đủ độ béo, nó sệt nó chín vậy là ngon rồi. Vậy là tắt bếp luôn ha, rồi để qua một bên đi cho nó nguội bớt. Ăn kèm thì mình rang mè cho nó vàng thơm lên, hoặc là đậu phộng các bạn rang luôn cũng ngon nha. Hai loại kết hợp với nước cốt dừa thì nó thơm. Quay trở lại cái nồi bánh, mình hấp khoảng 10 phút là được rồi, tại vì cái khuôn này cũng nhỏ nè.
Mình đổ cũng có nửa khuôn thôi à, không có dày quá đâu. Lấy bánh ra, mình cũng chờ cho nó nguội bớt một chút hãy lấy ra khỏi khuôn. 2 cái khuôn bánh chuối, một lớn một nhỏ. Cái khuôn nhỏ thì mình hấp nó cũng nhanh nè, mà mày ăn nó cũng ngon nữa, tháo ra cái nào ăn cái đó, khỏi cần phải cắt ra. Khuôn lớn thì nó tiện hơn, nhưng mà thời gian hấp nó cũng hơi lâu. Nhưng mà khuôn nào có thì các bạn cứ dùng nha, hoặc là dùng những cái chén nhỏ nhỏ mình cho vào hấp cũng ngon nữa. Bánh mềm mại dai dai. Cái cách pha bột này là mình thấy bánh nó ngon, nó vừa ăn luôn á, để qua ngày hôm sau nó cũng không có cứng nữa, và cái khuôn có thoa dầu nó cũng không có bị dính. Bánh mềm mềm dai dai, làm vậy á ăn nó mới ngon, còn các bạn làm bột năng nhiều quá là bánh rất là dai, ăn không có ngon đâu. Kết hợp bột gạo hoặc là bột mì á, để cho bánh của mình nó dai mềm. Khuôn lớn nè, sẽ cắt ra nhỏ nhỏ. Làm bánh này á, là nếu mà các bạn muốn cho nó ngon là mình làm cái khuôn thật là mỏng nha, bánh nó mới ngon, chứ đừng có đủ dày quá mình cắt ra nó ngán lắm. Cho lên trên bánh một ít mè rang nữa ha, nó dậy mùi thơm lên hấp dẫn. Ăn kèm với nước cốt dừa thì ngon hết ý luôn. Ở trong bánh đã có nước cốt dừa sẵn rồi. Béo hơn thì các bạn cứ chấm trực tiếp vô cái chén nước cốt dừa, thì bánh của mình nó béo ngậy ngon lắm. Nước cốt mình làm bằng bột gạo thì để cả ngày nó không có bị chảy, nó không có lỏng. Đó, chấm ướt ướt vậy nè, ngon lắm. Bây giờ mời các bạn mình cùng thử ha, bánh chuối hấp nước cốt dừa. Bột thì mềm mềm dẻo dẻo dai dai, kết hợp với độ béo của nước cốt dừa nữa. Nước cốt mình nó có cho đường nên là chấm vô rất là đậm đà luôn. Thích ăn béo thì các bạn làm thêm nước cốt dừa riêng ha, chấm vô hoặc là mình cho vào dĩa rồi cái chan lên cũng ngon nữa, hoặc là mình ăn không cũng ngon luôn. Ở trong bánh cũng có nước cốt dừa nên cũng béo sẵn. Thêm lên đây một ít mè rang và đậu phộng rang. Một dĩa bánh ngọt dân dã mà ăn ngon, dễ làm nữa, không có khó. Nhà có chú chín thì các bạn cứ làm thử cái kiểu này nha, bảo đảm ăn ngon lắm, không có bị quá dai đâu, đúng cái hương vị bánh dân gian, bánh truyền thống luôn. Béo béo mềm mềm dai dai nhưng mà không có quá dai đó, nên là ăn nó ngon. Và bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình ha. Nếu chưa đăng ký thì bấm đăng ký ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2, và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh Alo Trà Vinh ủng hộ mình nha. Bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.